Quay chưa bà già? Rồi ok giờ diễn nha. Ủa mà khoan đi. Hồi đó ai chỉ vào quay phim nha bà già? Người ta quay phóng vấn này, người ta quay cận cận vô. Mắt thì bà quay hết nguyên người tôi vậy. Bà tính cho nguyên cái TikTok nó thấy cái bụng tôi hay gì? Cameraman toàn để cho diễn viên chỉ không à. Bà chắc chuyến này tôi về tôi đuổi việc bà quá. Giỏi gì nói đây? Tôi đang chỉ bà cách quay có phải tôi diễn đâu mà dâm vô chị vậy? Tôi mệt mỏi lắm.